đầm bắn lắm vì thôi mà đang chửi áo ấy. Bắt cái nát cao luôn. Nữa nào ghê. Hãy lên lên cái này. Nghe chưa Việt này. Để mình lên cái hai thằng đó là Hai lá phải nữa đó, anh bán lót gì đấy. cục bì cọp đại trà cọp trà mùi rồi cọp trà mùi Asumon. Asumon. Thế nó lên mà. Chạy về nãy ra là tới mình nhở bây giờ tới mình bì cọp nè lấy màn không? cơm chan mà thôi Không, bên đây lấy màn không? Nè lấy đuôi cho nó. Anh nhìn thấy dục thế là sao? ghê này chơi của ai đi qua đau quá trời này hao ấy coi con khổ tập đây con khỏi bên đó không ăn hai thôi ơi phu cô ấy nó bay rồi ở đây cho đấy đôi về cổ lời có chập lời về chập lời kìa ở đại phi nó
cái đại cháo này bò thò đó đây không phơi nữa kho hỏi này nhìn nó Tâm vô mắt thèm cầm vô mà thám chứ có khi chỉ nổ một tăng ở kia không kia không trong đó con tiện đây cho họ ngày bây giờ đại cháo này kia như này nó sơn tất cả lọc nó sơn này đông đào mà cái nát đấy nè nên đại cái sân bò bắt mau mà thì bắt mau mà It's some side though. Ăn sẽ ăn mình đậu đau đã ăn mấy nhỉ? Phi bên nhâm lử. con thật cái nào con đực này rất phải bột rồi cho lịch thi thành cao dưới nó thành cao mò đi nhanh về ngay hết mò nó phải bột Vinh nhưng khá lâu lâu vậy mổ cho nó có bình tĩnh được rồi kia bên tầm bắn lắm kia thôi mà tặng chửi ao ấy Pan không? không nó đen đổ miếng khối